Các bạn nhìn cái vệt sáng gắt cắt ngang bề mặt kim loại này xem. Nếu cứ đánh sáng bằng thông số mặc định của đèn Aria, workflow của các bạn không chỉ chậm mà cái light texture hắt lên nhìn còn non tay. Chưa kể, việc cứ phải hì hục dùng chuột để chỉnh cái Aria Light trúng vào sản phẩm cũng ngốn của các bạn khá thời gian rồi. Chào các bạn, hôm nay tôi sẽ giúp các bạn làm việc với đèn Aria nhàn hơn và hiệu quả hơn. Có thể trước giờ chúng ta hay coi Aria Light như một cái đèn bình thường, đặt đâu thì sáng đó. Thực ra, mình hoàn toàn có thể cắm thêm vài cái nốt đơn giản để tăng chất lượng của light texture. Chỉ với vài thao tác setup, các bạn có thể có ngay một luồng sáng tự động xoay bám theo mục tiêu và cho ra vùng chuyển sáng mềm mại như thế này. Đầu tiên, giải quyết khâu điều hướng. Tạo một Aria Light. Vào bảng Constraint, quăng cho nó cái Ambient Track khóa hướng bám mục tiêu. Gọi ra một cái đầu khỉ Suzen. Sẵn tiện thì setup vật liệu cho cái đầu khỉ này luôn. Nói chung là setup đơn giản thôi. Tôi cần một bề mặt kim loại bóng. Phần target, các bạn hút trực tiếp vào vật thể chính là đầu Suzen. Nhớ khóa trục hướng vào mặt đối tượng bằng thông số -Z. Từ giờ, bạn kéo đèn đi đâu, mặt sáng cũng tự bám vào target. Đôi khi, ta không muốn chiếu thẳng mặt để đánh ven. Chỉ việc tạo một cái empty, đổi target sang empty đó, giờ thì hướng sáng hoàn toàn tách biệt khỏi chủ thể, rất dễ điều khiển. Điểm hay ho ở đây là khi đã gài Ambient Track, hướng chiếu đã bị khóa, nhưng các bạn vẫn dùng phím R để xoay mặt đèn được. Nó giúp mình xoay cái shape của Aria Light, từ đó điều khiển được cái bề mặt sáng hắt lên bề mặt kim loại mượt mà và đúng ý đồ nghệ thuật nhất. Sang phần 2, cải thiện chất lượng bề mặt ánh sáng. Nói nôm na là chúng ta làm cho mặt phẳng trước giờ của cái Aria có thêm texture lưới nhằm mô phỏng cái grid softbox thực tế mà không cần sử dụng ảnh texture. Chọn đèn, bật U node và mở bảng shading lên. Áp dụng tư duy data flow đi từ trái sang phải. Ta gọi node geometry để lấy tọa độ nội tại của đèn từ socket parametric. Ở đây, tôi có xài thêm add-on node review nên các bạn có thể quan sát trực tiếp texture hiển thị light ngay trên cục node luôn. Kéo sang node mapping, set location x và y là -0.5 để dời tâm tọa độ về chính giữa đèn. Tiếp tục đẩy luồng vector này qua node vector mask, chọn scale, nhân lên 2 lần để hệ tọa độ phủ kín ra rìa mép đèn. Có khung tọa độ chuẩn, ta rải texture, gọi node gradient texture, chuyển sang dạng spherical, tỏa tròn. Đây chính là cái lưới lọc mượt mà thay thế cho ảnh texture vật lý. Output factor của gradient cắm qua node mask, dạng multiply phép nhân. Tôi set hệ số 10 để kích cường độ sáng. Cuối cùng, đẩy dữ liệu vào strength của emission, tương tự với socket color. Quan sát bề mặt đi. Vùng chuyển sáng phone off mượt mà hoàn hảo, không còn đường line cắt gắt như mặc định nữa. Setup xong nhìn mượt và nhàn hẳn đúng không? Thú thật với các bạn thì tôi cũng không phải chuyên gia đánh sáng gì đâu. Tôi chỉ mạnh về mảng geometry node thôi. Quá trình làm việc, tôi thấy việc đánh sáng với Aria Light cần được tối ưu. Thế là tôi thử bêu tư duy luồn dữ liệu vào setup và thấy nó được việc. Nếu các bạn thích cách tư duy phân rã vấn đề kiểu data flow này, kiểm soát mọi thứ từ tọa độ bằng toán học thay vì kéo thả cảm tính, thì tôi có khóa học online về tư duy geometry node. Thông tin chi tiết nằm ở đầu trang cá nhân của tôi. Chào các bạn, hẹn gặp lại trong các bài sau.